Chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình, nơi mình ghi lại những gì chân thực nhất mà mình cảm nhận được về London. Không có quá nhiều các cái cảnh edit bởi vì mình cũng không phải là người chuyên về dựng clip và cũng không có quá nhiều kinh nghiệm trong lĩnh vực này. Trong tháng 7 vừa rồi thì mình có tham dự một buổi hội thảo nằm trong tuần lễ về dữ liệu của London. Tại đây thì mình rất là may mắn đã gặp lại được người hướng dẫn cho luận văn thạc sĩ của mình. Thời mình cũng gặp một số bạn và có kết bạn với họ qua LinkedIn. Cũng không có gì để kể lại nhiều lắm về cái hoạt động này. Trong tháng thì mình cũng có đặt một cái ghế như các bạn có thể nhìn thấy, mình rất là vui. Cái cảm giác mà mình sở hữu được một cái gì đó mà mình mua được ấy, và mình nghĩ là nó khá là một cảm giác thú vị nhỏ nhỏ, và mình mua nó bởi vì mình biết là trong khoảng 1 năm tới mình sẽ tiếp tục ở tại căn phòng này. Tại sao lại như vậy? Vì ở London thì thường mọi người hay ký hợp đồng nhà theo 1 năm chứ không ký quá dài hạn ấy, để có thể là đề phòng cái việc là họ có mắc với chủ nhà hoặc là với cả các bạn cùng chung một cái flat nợ thì chuyển đi. Đợt này thì mình cũng có gặp một số bạn đã đi làm nên là chúng mình gặp nhau đi uống cà phê, ngồi nói chuyện, ăn chè ở trên Midfresh và ăn. Tối về thì mọi người xem là cái cảnh tượng chân thực nhất ở vào nhà mình cùng với cãi nhau. Nói chung là cuộc sống của London thì không có quá nhiều thứ mà khiến mình cảm thấy là wow, thật sự cứ nhỏ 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 nên mình đang học cách là trân trọng cảm xúc từ cái giây phút khi mà mình ở London. Ngày xưa lúc mình hàng thì mình thấy cuộc sống đến bây giờ mình nghĩ lại thì nó vui vẻ hơn, có nhiều hoạt động hơn. Lúc này là mình đang tham dự một hoạt động và các bạn về social, các bạn tổ chức để cho mọi người Việt, tất nhiên là cũng có cả những bạn nước ngoài tham gia nữa, nhưng chủ yếu là các bạn Việt đến tụ họp với nhau và chỉ để networking và chơi là chơi thôi ấy. Mình kết thúc muộn này và ý của mình là cái thời gian kết thúc tầm khoảng 5 đến 6 giờ chiều, nhưng sau đấy thì mình đã về sớm hơn một chút, cũng hơi mệt. Mình cũng kiểu lớn tuổi nên kiểu không có đủ sức lực để dành hết một ngày hoạt động bền bỉ ở ngoài. Khi mà mình đi về nhà nhá, mình gặp một cái chuyện rất là lạ, đó là ở căn chung cư của mình bị mất nước, đồng thời do nước rỉ vào trong cái phòng tắm nên là cái căn flat mà mình đang thuê cũng bị mất điện luôn. Thế là mình lại ra cái chỗ mà mình đang đi làm thêm đấy thời gian ấy, mình ra nấu ăn, và đấy là bữa tối của mình, đó là món hầm xào bò. Thực ra mình cảm thấy rất là may mắn khi mà mình tìm cái chỗ thuê này. Cô chủ nhà đồng thời cũng là bà chủ của mình luôn. Cô rất là thân thiện và cô hay nấu nướng, rồi là có những đồ ăn gì thì cũng hay mời mình ăn cùng này. Và rất là may mắn trong cuộc sống. Đó là những cái gì mình đang kiểu tập dần ấy, là trân trọng một thứ nhỏ nhỏ trong cuộc sống thôi và để cho nó vui hơn. Nhưng thực ra là cái lúc mình mới sang London vào năm 2023 thì mình khá là buồn vì không có nhiều bạn. Nó lại trùng đúng vào cái dịp tháng 9 đi học một chút nên mình ngông. Thực ra là mình bị buồn ở trong phòng quá là lâu. Đây này, đoạn này là mình đang kiểu phàn nàn về cái việc là nước nó bị chảy ra, mất nước, mất điện mà không ai sửa đến hôm nay chủ nhật nữa. Thành ra là phải đợi đến thứ Hai. See the water flow from there, so at the same time it is wasting water. Oh my god, on this way I just met another, let's call it like
another person, and he said "ni hao" to me. Oh my god, what should I react? I didn't react anything. I just smiled. Do I look Chinese? Thực ra mình cũng không gặp những cái trường hợp bị phân biệt thẳng mặt như thế nhiều đâu. Đây mới là lần thứ 2 thôi. Nhưng trước đấy thì mình có đọc được một bài viết là nhiều khi người ta cũng chỉ assume bởi vì người ta không hề biết được. Và cái khoảng thời gian mà họ nhìn thấy mình họ giao tiếp ấy, họ cũng không hề biết được. Họ không có nhiều thời gian để mà họ hỏi là bạn đến từ nước nào. Thay vì đấy thì họ assume luôn là mình biết là tiếng Trung. Cũng hơi buồn. Nhưng mà cũng thể hiện là thì ok là họ cũng thân thiện, họ muốn chào hỏi đúng không? Thế mình phải đi sang nhà bạn để nhà mình mắc nước đúng không? Đó là đây này, ở đây bạn mình có rất nhiều con vịt để tắm. Mình sang nhà bạn mình để tắm và mình qua đêm tại nhà bạn mình. Và sáng hôm sau thì mình có quay lại khu chung cư cái tòa mình đang ở. Xin giới thiệu với mọi người, đây là người em gái mình có chơi tại London. Đấy thì mình có làm món cật xào giá, cật và rau của chủ nhà lấy được ở bên hàng thịt, không hề mất tiền luôn. Thế là mình cảm thấy là ok, rất là cảm ơn cô chủ nhà vì những chuyện đấy. Mình làm cật xào giá và có mời em sang ăn cùng với mình thì để chia sẻ thôi. Xong rồi chúng mình có đi dạo quanh rồi đi trà sữa. Thời tiết London thì khá là buồn cười một ngày, và những hôm trời mưa thì ra là tự nhiên lại nắng. Ví dụ đợt này là ví dụ khúc này là lúc đấy trời vừa mới mưa một tí nên là chúng mình có thể nhìn thấy cầu vồng. Một hôm khác thì mình lại hẹn được một bạn là từ cái đợt tham gia cái social ở đoạn đầu video ấy, mình hẹn bạn đi chơi nhưng mình cũng đang hơi bận trong cái việc có hẹn với cả giáo sư trong tuần sau, nên mình còn ngồi chọn deadline, chuẩn bị bài, chuẩn bị nội dung để báo cáo cho giáo sư. Mình có hẹn là đi cà phê làm việc. Quán cà phê thì nằm tầng dưới là dành cho cái khu tầng dưới là cái khu mà mình có thể mang laptop đến và làm việc. Còn ở trên thì mình không được mang laptop và làm việc, mọi người phải nói chuyện là giao lưu ấy. Khá là thú vị. Cao. Mày chụp như thế chắc mày không có lên mặt đúng không? Anh có mặt anh mà không có mặt em thôi. Đấy, thế Thế là như nào? Sau khúc này nhá thì bọn mình lại chợt gặp một bạn khác mà bọn mình cũng gặp tại cái chỗ cái social mà mình tham gia đoạn đầu video ấy. Cũng nhân duyên kỳ lạ. Thế rồi bọn mình đi ăn bún bò, gọi là bún bò đi, hoặc là phở bò gì đấy ở Bao, nhưng mà không hề ngon một tẹo nào nha. Mình không hề recommend ai mà ở London ăn thử cái món đấy. Nó hơi nhạt, nước đi đằng nước mà phở đi đằng phở. Bò thì cắt rất là mỏng và không hề có tí vị gì cả, nói chung nhạt, không nổi trội. Sau hôm đấy thì mấy tuần sau nữa mình lại hẹn chính các em đó để đi xem bảo tàng. Thực ra nó không phải bảo tàng đâu, nó là phòng tranh sao ấy, gọi là gallery. Phòng tranh thì miễn phí. Và cái khúc này là em muốn muộn. Xin lỗi mọi người vì cái view, nhưng mà đây là con người đã bỏ rơi tôi trong khoảng 30 phút đồng hồ. Vâng, cô ta đang đến với một giao diện đen trắng, rất là basic, trông rất là công sở. Vâng, và bây giờ mình đang ở cái phòng tranh triển lãm Mr. Pantene. Không biết phát âm như thế có đúng không? Ở đây mọi người có thể thấy là họ bán cả brunch, buổi trưa, cà phê. Rất là kiểu cũng nhỏ, phòng tranh nhỏ. Cái phòng tranh này là của một người, nếu như mình nhớ không lầm là người Ấn Độ. Và các tranh thì mình thấy là liên quan đến chủ đề về chiến tranh và lịch sử hay sao ấy. Và họ hay điền các con số ở trong các cái tranh đấy, 1, 2, 3. Sau khi đi triển lãm xong thì
Đây này, chúng mình cũng cố gắng thử quay một số clip TikTok để đăng làm mình làm nọ làm kia, nhưng mà dạo này là mình vẫn chưa edit kịp và cũng cần phải edit xong thì phải duyệt qua em đấy nữa để đăng lên được ấy. Mong là mình có thể đăng được trong thời gian gần nhất. Mình thì cũng chỉ nói xàm xí thôi, mình cũng muốn gặp nhau nhưng mà khá là hợp tính. Sau đó thì bọn mình dự kiến là sẽ đi sang một số trung tâm thương mại và gần khu Soho Chinatown. Và này thì như bọn mình thấy là thời tiết đang rất là gió cùng đẹp, gió cực kỳ luôn ấy. Okay guys, we'll be back. Cả đều nghèo chứ mà. Sinh bình đẳng thôi. Chúng sinh mình rằng xong rồi Lan tự dưng có một anh ra anh bảo là xin lỗi ở đây không được quay phim chụp ảnh chẳng hạn. Đấy, lúc chúng ta sẽ làm ầm lên là tại sao chúng mày phân biệt như vậy. Chúng mày đúng rồi, chúng mày phân biệt châu Á đúng không? Đấy, bọn mình cứ xàm xí như này là hết cả ngày luôn. Thì xong rồi là đi dạo quanh khu trung tâm thương mại để em gái đấy, nói chung con gái mà xem thử ngắm nghía nọ kia, thử đồ nữa, thử giấy, thử son. Đây là Harrods nha. Dạo loanh quanh như vậy nó cũng khá là nhiều thời gian đấy. Trong chỗ này hết quầy nọ quầy kia của mình hình như là đi cũng 2-3 tầng. Này, xin lỗi chứ này, nhìn trông rất giống là hàng chợ Việt Nam ngày xưa mấy năm trước các design. Y xì luôn. Xì luôn. Chẳng qua là cái này cái 100 bảng đúng không? cái nhựa này nó dẻo hơn một tí, nó mềm hơn một tí thôi. Đấy. Đây này. Tông Lào. Tôi đang không hiểu thời trang các bạn ạ. 99 đồng ấy. 99 đồng. 29 chứ đúng không? 99 bảng mà. 99 bảng này. 99. Sao? Mua chú. Lúc vừa rồi là bọn tôi định quay cái kiểu là bán giá xong rồi dưới bao nhiêu tiền thì sẽ bỏ tiền xuống mua ấy, nhưng mà đến cuối cùng thì không mua được cái nào vì em gái cũng không và tôi cảm thấy nó cũng không đẹp và cũng không đẹp thật. Mày đi hẹn hò đi để tao làm clip review sự hẹn hò ở London nó như thế nào. Kiểu tia dai ngắm dai như thế nào. Anh ơi, hẹn hò với ai? Cái ý là quẹt Tinder xong đi gặp anh ở trên Tinder đấy. Nói chung là khuyên em gái đấy thôi, nhưng mà vừa mới xong thì gặp được 3 đối tượng này, mọi người nhìn theo kiểu cũng hơi phải giỏi luôn ấy. Xin chào mọi người đến từ London, nên những điều không ngờ có thể xảy đến. Sau đấy thì chúng mình đi ăn bò thám, xong rồi quyết định rất là wow, chúng mình quyết đi ăn speedboat và không hề khuyến khích mọi người nên đi ăn ở đây, mặc dù đồ thì cũng có thể là ok nhưng mà hơi mặn nhá. Cái giá thì khá là đắt. Cảm nhận được tiên khi mà ngon ra đó là nó khá là nhỏ, không thấy không? Chỉ bằng một bàn tay thôi. Bữa này bọn mình thấy nó hơi đắt thì mỗi người hết tầm khoảng 33 đồng. Sau đó thì bọn mình có đi lanh quanh cho một cái ngon và có nhẹ rồi. Đó là bọn mình đi ăn chè Tết 9/9. Chè này là ở Mistress, chè số 3 nha. Mình cũng không recommend cho lắm, nhưng chè cũng ngon. Đáng lẽ nên gọi số 1, số 2 có vẻ truyền thống hơn ấy. Sau đấy thì bọn mình đi lăn quanh một chút, xong mình chia tay và mình có quay lại Stratford. Thì ở Stratford này mình gặp một đứa trẻ con mà có một người tin ấy, bọn nó khá là ồn ào và ảnh hưởng đến những người đi xung quanh. Vậy là hết tháng 7 của mình rồi đấy. Mong là sẽ gặp lại mọi người trong tháng 8 nhé. Bye bye.